trình lễ tân gia đại cát của gia chủ Trịnh Long trò chơi ngày hôm nay. Và để đón tiền cho phép và trung thành và cũng như hồng quyền khi được thay mặt cho bên gia đình, khi được đối lời cho gia chủ một điều ý nghĩa nhất trong buổi trưa ngày hôm nay. Và kính chúc tất cả quý vị trong buổi trưa ngày hôm nay một lời kính chúc sức khỏe và một lời thưa chân thành lời kính sức khỏe và một lời chào mừng nồng nhiệt nhất. Dạ vâng, kính thưa toàn thể quý vị thân mến, như chúng ta đã biết, ngôi nhà không chỉ đơn giản là nơi để che nắng che mưa, mà ngôi nhà chính là nơi tổ ấm bình yên, là chốn yêu thương mà ai hay trong mỗi chúng ta cũng đều muốn tìm về sau những ngày lao động vất vả, mệt nhọc, vất vả ở bên ngoài trong cuộc sống. Ngôi nhà chính là nơi chúng ta trở về, là nơi chứa đựng gia vị tình thân, là nơi tình yêu thương của các thành viên trong gia đình gắn kết không có hồi kết. Dạ vâng, ngôi nhà chính là nơi để chúng ta an tâm phát triển sự nghiệp. Và khi xây dựng được một căn nhà cũng chính là đánh dấu mốc thành công, minh chứng sự phấn đấu không ngừng nghỉ của gia chủ. Và ngày hôm nay, ước mơ lớn lao ấy của gia đình anh chị Trịnh Long đã trở thành hiện thực. Thì hôm nay gia đình anh chị đã xây dựng được cho mình một ngôi nhà khang trang, sạch sẽ, mọc lên tại quê hương Triềng La. Và hôm nay, sự hiện diện của toàn thể quý vị, quan khách quý chúng ta đang cùng nhau trở về đây để chúc mừng tân gia đại cát cho gia đình anh chị. Chính là niềm vui, niềm hạnh phúc vô giá cho đại gia đình anh chị Trịnh Long. Và ban tổ chức sẽ không để quý vị phải chờ lâu thêm một phút giây nào nữa. Để khép lại sự trông đợi của toàn thể quý vị, ngay sau đây ban tổ chức xin được trân trọng kính mời toàn thể quý vị chúng ta sẽ cùng nhau hướng trọn ánh nhìn yêu thương của mình về phía cánh cổng hoa để chào đón sự hiện diện của những nhân vật chính, nhân vật vui nhất, hạnh phúc nhất trong buổi trưa ngày hôm nay. Xin trân trọng kính mời gia đình anh chị Trịnh Long sẽ tay trong tay nở nụ cười thật tươi tắn di chuyển lên trung tâm sân khấu, nơi sang trọng nhất, lung linh nhất, yêu ái nhất dành cho gia đình anh chị. Xin trân trọng kính mời. Vâng, là nụ cười rất là có thể thấm của những vị khách đáng quý nhất của đại gia đình ngày hôm nay. Vâng, đó chính là một tràng pháo tay thật lớn để nước mắt của đại gia đình hạnh phúc trở về với khán phòng tình yêu. Vâng, xin mời. Vâng, kính thưa quý vị anh chị trân trọng và thân mến, và hiện diện sân khấu lúc tại đây đó chính là nhân vật chính và cũng như chủ cột của ngôi nhà mới của gia đình chúng ta ngày hôm nay. Giờ vâng, để bày tỏ cảm ơn chân thành và sâu sắc nhất, ban tổ chức các dân trọng kính mời đại gia đình hạnh phúc của chúng ta hãy cùng nắm chặt tay nhau, chúng ta hãy cùng quý ta thật sâu hướng về anh nhà nhấp ảnh ra, chúng ta hãy cùng quý ta thật sâu để bày tỏ cảm ơn tất cả quý vị. Vâng, quý chào, xin mời một tràng pháo tay thật lớn để chúc mừng nào quý vị ơi. Ôm mơ sở nhớ khẩn vậy buồn thăng trong tọt tận gia chủ ô con mẹ Pin Hồng ơi. Dạ vâng, kính thưa quý vị anh chị trân trọng thân mến, thì anh chị từ mới đầu đây được tuyệt vời nhất đã đóng góp một khoản tiền rất là nhỏ trị giá 1 tỷ 500 triệu để xây một căn nhà mới khang trang sạch đẹp và lịch sự. Và tất cả quý vị đang hàng ngàn một ước và cứ trong ví dụ cũng như là ngày Tết, ngày sinh nhật sẽ diễn ra hàng năm. Và cũng như là ngày ngôi nhà mới của anh chị đã phấn đấu ngày hôm nay sẽ diễn ra một lần này thôi quý vị. Và kính mời tất cả quý vị đã không quản ngại đường xá là xôi, đã bất chấp thời gian từ dấu quý báu của mình hãy cùng trở về đây để tham dự chương trình đại lễ mừng tân gia đại cát của gia chủ Trịnh Long của chúng ta trong buổi trưa ngày hôm nay. Với sự góp mặt tất cả quý vị chúng ta trong buổi trưa ngày hôm nay, hội tụ đông đủ hãy cùng trở về đây vì yêu thương của đại gia đình hạnh phúc, vì yêu thương của đại gia chủ một đồng ý nghĩa nhất để một lời cảm ơn chúc tốt đẹp nhất dành cho gia chủ chúng ta trong buổi trưa ngày hôm nay. Vâng, kính thưa quý vị anh chị trân trọng và thân mến, và trong buổi trưa ngày hôm nay là ngày 24 ở tháng 1 năm 2025 và tức là ngày 25 tháng 12 của năm Giáp Thìn, tại trung tâm tổ chức sự kiện tiệc cưới nhà nhạc Công Trưởng và cũng như có tại địa chỉ Trường Khoan hãy cùng chụp ở đây tại bản Triềng La, xã Triềng La, huyện Từ Châu của tỉnh Sơn La. Đây đã là nơi diễn ra nối nghiệp mừng năm mới của anh chị đến đồng tối tại buổi trưa ngày hôm nay. Vâng, trong giây phút ở đây ban tổ chức không để quý vị để thêm dài phút nữa, ban tổ chức xin được tuyên bố chương trình mừng tân gia đại cát của gia chủ gia đình Trịnh Long. Vâng chỉ trong buổi trưa ngày hôm nay xin tin tưởng được bắt đầu và chúc mừng một tràng pháo tay thật lớn để chúc mừng tân gia đại cát rồi quý vị ơi. Tốt bữa sự nhớ vậy buồn tân cho toàn hơn mở làng hành con mẹ Pin Hồng ơi. Này do đợt tách lại con mẹ Pin Hồng. Dạ vâng, kính thưa toàn thể quý vị và khách thân mến, như vậy là màn pháo nổ lung linh,
Và cùng với tiếng vỗ tay nhiệt tình của toàn thể quý vị quan khách quý đã chính thức minh chứng một điều rằng chính thức từ giây phút này trở đi, gia đình anh chị Trành Long sẽ chính thức bước vào sống trong căn nhà mới của mình với thật nhiều niềm vui, nhiều tiếng cười, nhiều hạnh phúc, tấn lộc tấn tài. Và để có một ngôi nhà khang trang sạch sẽ như ngày hôm nay, gia đình anh chị sẽ không thể không nhắc đến công lao của những người anh, người chị, người thân ruột thịt, bạn bè lối xóm, và nhất là những người anh, người chú thợ xây, thợ sơn, thợ điện đã dùng đôi bàn tay khéo léo của mình biến những viên gạch, tảng đá, thanh sắt thành một khối hợp thể thống nhất. Và để rồi ngôi nhà xinh đẹp từ dưới đất mọc lên tựa khóm hoa đua nở bon chen. Ngôi nhà xinh đẹp chúng ta quây quần phải không ạ? Một lần nữa ban tổ chức xin được đỡ lời cho gia chủ, xin được kính chuyển lời chúc sức khỏe hạnh phúc tới anh em, bạn bè lối xóm, người thân ruột thịt trong gia đình, cũng như là những người anh, người chú thợ xây, thợ sơn, thợ điện sẽ có thật nhiều sức khỏe, hạnh phúc, niềm vui, dùng đôi bàn tay khéo léo của mình tạo nên nhiều công trình kiến trúc tại quê hương Triềng La thân thương của chúng ta. Dạ vâng, hôm nay ban tổ chức nhận được sự ủy quyền ủy thác của đại gia đình hạnh phúc muốn gửi gắm tới toàn thể quý vị quan khách quý những lời tri ân, những lời cảm ơn chân thành nhất qua phần phát biểu tiếng Thái của MC Trung Thành. Xin mời toàn thể quý vị chúng ta sẽ cùng nhau đón nghe. Trước tất lại bố mẹ bên đồng hàng sườn sáng ngày ý qua sắp tới ngoan tề sân ở khớp rào cờ mấy lót to khác ở mấy hai trai cờ tới lúc sửa bề cứ gọi đối tiêu cờ chứ lúc sửa còn sáng ngày ý qua sắp tới ngoan tề sân ở nhất cố cả trắng để sườn cánh sai tàng bài trắng sư lấy kết ngòi trắng nghe bón cấu sơ bón đi chân coi nhớ bức ảo thơ rất là chàng trai coi chàng tín chàng mơ qua xì chật bền lai qua xa chật bền tón mắt tặng hấn mớ mà đi mày này buồn mắc trở tề na sơ mơi mưa này ý hao à coi cái mắt hà này mưa lì bất trần mưa sàn bất chép mưa lẹp trách ngam bị chép bền mà ba bức hấn mớ thì mưa này cửa chút sửa trước hậu ba bức khẩu hấn mớ thì mưa này cửa chút sửa trước lì chân cảm ơn số mã số của mẹ bị đồng hao hóp của việc bất cản bất nam mất ổ mất tử mất tốt mà sang à bó nào hấn mớ hấn quả đằng sùng sang à gửi ý thành long cả ba mớ ở sợ cảm ơn số mã số mấy của mẹ bị đồng hao hao nào hao kín đầu kín khẩu kín xe và tôi muốn xuống hạ một đi bảo số mã số mấy của mẹ bị đồng nữa ở sóng con mớ chúng ở ý hao bên đây là khẩn hấn mớ ở bị nà là chim mớ à sẽ bị máy trực thăng mà đấy nó ở ý nó vâng à sáu cá mới là số mã số mấy mà mình bị đồng hao trước là ở sức khỏe hảo khăn xịn sờ xin bị bấu mỹ lừa nào sao bị bấu điều sầy xiển sang bờ sờ sang nhọn dân kịp vận tay mất nà mà mất đưa hảo khăn chưa bón hẳn cái đứng đó à hàng mới đi hót đất kiểm sờ đầu từ bên đây hót trưởng cả nho kim sờ bó cả nó khinh khóm xa ban nghề phong ba pin tao bản khóa con ơi Tóc mưa sương mớ tên đang mớ ngày bóng phong ba pin tao ơi. Vâng à kính thưa các anh chị trân trọng và thân mến để tiếp nối chương trình mừng tên gia đình cát của anh chị Tấn Lộc Tấn Tài trong buổi trưa ngày hôm nay và trong giây phút tuyệt vời nhất ra vâng sẽ có những bông hoa tươi thắm nhất kỷ niệm nhất của những người anh làm chú làm bác làm cô làm chú và thím vâng sẽ có bó hoa tươi thắm nhất kỷ niệm nhất dành cho gia đình hạnh phúc của ta trong buổi trưa ngày hôm nay. Dạ vâng anh chị chúng ta hãy cùng tiến nắm chặt tay nhau ạ. Chúng ta hãy cùng tiến lên một bước để đón phần quà những người anh người em người chị của mình trong buổi trưa ngày hôm nay. Vâng về món quà đầu tiên ban tổ chức các dân trọng ký mời gia đình em Nhất Hằng ạ. Vâng chúng ta hãy cùng vỗ đưa khấu để cho món quà tươi thắm nhất bó hoa hòa tan vào những bông hoa hồng đỏ vâng được sản xuất tại địa chỉ Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam và trong đó có đồng tiền đồng bạc polymer trị giá 1 tỷ 500 triệu. Vâng mọi người chúng ta hãy cùng chào mừng cho gia đình em Nhất Hằng một tràng pháo tay thật lớn nào quý vị ơi. Dạ vâng, kính thưa quý vị, liên tục chương trình, ban tổ chức xin được trân trọng giới thiệu món quà đến từ gia đình anh Thích Nhẫn, món quà đến từ gia đình em Vấn Hiệp. Xin trân trọng kính mời. Dạ vâng, ban tổ chức xin được trân trọng kính mời toàn thể quý vị anh chị chúng ta sẽ cùng nhau hướng trọn ánh nhìn yêu thương của mình lên trung tâm sân khấu để cùng nhau chiêm ngưỡng, cùng nhau thưởng thức những món quà hết sức tuyệt vời, hết sức ý nghĩa đến từ những người thân yêu trong gia đình của anh chị Trành Long. Vâng để tiếp nối chương trình ban tổ chức các dân trọng ký mời gia đình em Vấn Hiệp. Vâng một lần nữa ban tổ chức các dân trọng ký mời gia đình anh Thượng Hoàng. Dạ vâng một lần nữa ban tổ chức các dân trọng ký mời gia đình anh Sơn Mai chuẩn bị ạ. Dạ vâng, kính thưa quý vị anh chị, sau khi trao gửi lên tân gia chủ của chúng ta những món quà yêu thương, xin mời quý anh chị sẽ cùng nhau nán lại trên trung tâm sân khấu để nhiếp ảnh gia. Kênh Lò Ngọc Bùa chúng ta sẽ đồng hành cùng đại gia đình hạnh phúc của chúng ta, tạo ra những khoảnh khắc tuyệt vời, ghi lại những bức ảnh sống động sắc nét cùng gia đình hạnh phúc của chúng ta.
Vâng ạ, một lần nữa ban tổ chức các gia đình trọng kính mời là các bó hoa tươi thắm nhất. Vâng các chủ nhân của bó hoa của chúng ta hãy cùng tiến về sân khấu chính ạ. Vâng ạ, chúng ta hãy cùng tiến về sân khấu chính, chúng ta hãy cùng chụp hình đơn đẹp nhất. Vâng ạ, anh chị đó niềm vui ngày hạnh phúc ngày trọng đại của mình. Vâng ạ, ban tổ chức các trọng kính mời chị chúng ta hãy cùng dâng cái chén rượu hồng để đẹp cảm xúc để có ý nghĩa hơn, để chúng ta hãy cùng cầm bốn người ly rượu tuyệt vời để khai tiệc mừng ngôi nhà mới của anh chị phát lộc phát tài ngày hôm nay. Chia tích lại bò bè pin nòng hàng sườn trong liều bò bè pin nòng hô nên để định kiến cho hơn phòng tân gia chủ hô chào gửi tặng hở tân gia chủ hô bó hoa tươi thắm món quà tuyệt vời ban tổ chức xò lẻ tặng mà cho hơn xò chúc hở xôm ý xôm ai hậu khẩn mà dân xếp bì bóng mi luồn nào sau bì bóng mi luồn dày về lắc làn bản lốp hở cho hơn ý ai chảnh lòng mi tăng cày tăng bấn nó xôm ý xôm ai xôm mải xôm em đâu. Dạ vâng, kính thưa quý vị anh chị, hôm nay toàn thể quý vị chúng ta đã cùng nhau hội tụ đông đủ trở về đây để chúc mừng cho ngôi nhà mới của gia đình anh chị Tránh Long. Sự hiện diện cao quý của toàn thể quý vị chính là niềm vui, là món quà hạnh phúc, là món quà vô giá cho đại gia đình hạnh phúc chúng tôi. Dạ vâng, hôm nay sự hiện diện của toàn thể quý vị như trong suối đổ về ngàn sông, trong sông đổ về biệt cả, hôm nay tứ hải sao tình, tuy rằng khác bản nhưng chung một nhà phải không quý vị? Để thay lời cảm ơn chân thành sâu sắc gửi tới toàn thể quý vị quan khách quý, ban gia chủ của chúng tôi đã chuẩn bị sẵn những chén rượu nồng xinh yêu để kính gửi lên toàn thể quý vị quan khách quý, và ban tổ chức sẽ được trân trọng kính mời toàn thể quý vị chúng ta sẽ cùng nhau rót ra những chén rượu nồng thật đáng yêu, thật xinh xắn. Chúng ta sẽ cùng dơ cao để chúng ta sẽ cùng nhau chính thức khai tiệc cùng tân gia chủ. Xin trân trọng kính mời toàn thể quý vị chị. Vậy là chúng ta hãy cùng rót đi rượu của mình đầy chưa ạ? Bò bè pin nòng ơi, dù tăng quảng nó tăng nó ơi. Vâng ạ, chúng ta hãy cùng rót đi rượu của mình đầy chưa ạ? Vâng ạ, chúng ta hãy cùng rót thật cao. Hội được bao nhiêu chúng ta ngày càng phát triển ngày đến dành tặng cho đại gia chủ một điều ý nghĩa hơn đi ạ. Quý vị ơi, vâng ạ, ngày hôm nay thì là với ban tổ chức của tôi sẽ hơi từ 1 đến 3, 1, 2, 3 uống, 1, 2, 3 cạn, 1, 2, 3 chúc mừng tân gia đại cát. Và tất cả quý vị cùng đồng hành của ban tổ chức đây quý vị nhá. Quý vị ơi, cả nhà mình ơi, chén rượu đâu rồi ạ? 1, 2, 3 sao, 2, 3 sao, 2, 3 chúc mừng tân gia đại cát. Hành lên số 3 số bò bè pin nòng bản khoáng ngon ơi. Bài bất bồng cũng bất bày món lẩu hơn tất bày hơn tất bò bè pin nòng đấy nào. Khó khăn đó ở ý đó. Dạ vâng, kính thưa toàn thể quý vị, như vậy là vừa rồi toàn thể quý vị quan khách quý chúng ta vừa được cùng nhau chứng kiến màn ra mắt tiền kiến của tân gia chủ chúng ta tới toàn thể quý vị quan khách quý. Và để thay lời cảm ơn chân thành nhất tới toàn thể quý vị, ngay sau đây ban tổ chức sẽ được trao trả đại gia đình yêu thương của chúng ta trở về phía biên giới từng mâm cơm bạt tiệc để cùng lắng nghe những lời chúc tụng yêu thương đến từ phía quý vị quan khách quý. Xin trân trọng kính mời. Bây giờ ý không khám khen cái tương đâu. Không khen đâu. Phở bá cái tương ấy đâu. Vâng ạ. Và chúng ta hãy cùng phát tay nhau bước xuống để chúc những người bạn thân thương, người thân hiếu gần xa của mình ạ. Vâng, xin mời.
biết sự cố bao giờ mà vẫn ngày say như thuở nào, biết say như thuở ban đầu. Trên đi nhịp nhàng mà sóng quay xuôi, tay chân say đến nơi chẳng mất đi dòng sông. Em vẫn sống trong những ngày để là người ấm bàn tay, tay chân say đến nơi quên bao tiếng bồi hồi. Em lâng lĩnh trong những giờ như đời bàn chân của xưa. Em muốn đến chiều tay em gần nên sẽ từ lá rồi em cười thành vườn. Em nâng trên rượu mừng trên này mình chạm nhau. Em nâng trên rượu mừng người đây chỉ nơi sương mơ. Nên nơi mới đi học về em đang trong tiếng hát cho nhau giữa dòng xe người về bằng ánh mắt thương nhau nắm tay nhau để lòng thôi không lối vươn lên phút nào xe em mừng như suối hát. Biết sự cố bao giờ mà vẫn ngày say như thuở nào, biết say như thuở ban đầu. Trên đi nhịp nhàng mà sóng quay xuôi, tay chân say đến nơi chẳng mất đi dòng sông. Em vẫn sống trong những ngày để là người ấm bàn tay, tay chân say đến nơi quên bao tiếng bồi hồi. Em lâng lĩnh trong những giờ như đời bàn chân của xưa. Em nâng trên rượu mừng tay em gần nên sẽ từ lá rồi em cười thành vườn. Em nâng trên rượu mừng trên này mình chạm nhau. Em nâng trên rượu mừng người đây chỉ nơi sương mơ. Nên nơi mới đi học về em đang trong tiếng hát cho nhau giữa dòng xe người về bằng ánh mắt thương nhau nắm tay nhau để lòng thôi không nói vươn lên phút lạc về em mừng như suối hát. Wow, rất có tập bày được không các bạn? Just go your hand! Mukami oddech powstaje, każdy duszę ci dane, znamy twoje tajne postoje i uznano pilowy każdy, nekochana na stole pomili, jeszcze komediero, nerika bombi. Amore mio, kotłe mio, sercu nowe drogą, amore mio, this is mio, bene
Vâng, rất cần mời được không